Xin chào tất cả các bạn đã quay trở lại clip giới thiệu đồ chơi của QVN Media Team. Và tạm gác lại với series Kamen Rider Build, Lupin Ranger vs Spark Ranger. Thì hôm nay Cường sau khi bị bắt và đã cải tà quy chính sẽ cùng mình giới thiệu một sản phẩm P Bandai cực kỳ hấp dẫn và đắt đỏ. Đó chính là CSM Kaisagia. Tiếp nối những thành công của sản phẩm CSM trước đó, P Bandai đã cho phát hành CSM Firegear. bộ sản phẩm lần này phải nói rất là hot và có giá thành cực kỳ cao, nhưng vẫn mở tới 2 đợt phát hành. Tương tự như CSM của Fire, CSM Kaisa cũng được bán theo hai hình thức là CSM Kaisa River và CSM Kaisagia. Nhìn sâu về phần hộp đóng gói, các bạn có thể thấy hộp to kinh khủng khiếp, ngang cỡ thùng TV 42 inch luôn. Và vẫn có lớp hộp cát tông bọc bên ngoài. Lúc trước chúng ta có SSA Dyreno, cứ ngỡ là hộp đã to, mà nay CSM Kaisagia hộp còn to hơn nữa. So sánh với lại CSM Firegear, chúng ta có thể thấy có hai cách đóng gói khác nhau hoàn toàn. Ở Firegear chúng ta sẽ có hai kiện, một kiện là Driver, một kiện là Firegear. Còn với CSM Kaisagia, tất cả chỉ được nằm trong một kiện. Hình ảnh bao bì bên hộp chính cũng tuân theo quy tắc cũ, hộp của Kaisa to hơn nên hình ảnh của Kaisa cầm kiếm trên đó cũng to hơn và chi tiết rõ hơn. Khi mua một bộ CSM Kaisagia, chúng ta sẽ có được Kaisa Driver, Kaisa Shot, Kaisa Shot Holder, Kaisa Bolter, LED Holder, Kaisa Blade Gun, lưỡi kiếm, Kaisa Blade Gun Holder. Và đương nhiên sẽ có sách hướng dẫn. Qua đây chúng ta cũng đã hiểu tại sao hộp của CSM Kaisagia lại to đến như vậy. Vì đây là bộ sản phẩm CSM duy nhất có vũ khí tỷ lệ 1:1 cho đến hiện tại. Cũng chính vì lý do tại sao sản phẩm lại hot đến như vậy. Và bây giờ chúng ta sẽ cùng xem kỹ hơn từng món của bộ sản phẩm này nhé. Kaisa Driver của chúng ta bao gồm thắt lưng Driver, Kaisa Volt và Mission Memory. Toàn bộ tất cả được sơn rất là tỉ mỉ và chỉnh chu. Nước sơn giả kim có vẻ dày hơn so với bản CSM Fire một tí. Màu sắc cũng tối hơn. Nếu có bị chày khi chơi cũng khó thấy hơn của Fire. Mission Memory được làm từ đai cắt nguyên khối nên cầm khá là nặng tay. Phần sơn cũng khá chỉnh chu và chi tiết. Thắt lưng Driver của Kaisa gần như y chang của Fire, chỉ khác biệt là về phần màu sắc mà thôi. Còn về Kaisa Phone, ngoài hình dạng thiết kế và màu sắc khác biệt, CSM Kaisa Phone không những có đầy đủ tính năng của CSM Fire Phone sở hữu mà còn vượt trội hơn rất nhiều. Phần nắp điện thoại là loại trượt xoay lên chứ không phải nắp gập như Fire. Do đó, phần màn hình của Kaisa Phone sẽ không có đèn. Thay vào đó, phần led được đẩy ra bên ngoài nắp điện thoại. Phần chi tiết nắp cũng được sơn rất là tỉ mỉ. Về tính năng, chúng ta vẫn có thể xài những mã cơ bản như bắn súng, mã 103 với 12 viên đạn. Khi hết đạn ta sẽ bấm 279 để nạp. Bắn đạn chùm sẽ là mã 106. Bấm phím bất kỳ từ 0 đến 9 với phím gọi, ta sẽ có âm hiệu ứng liên lạc. Triệu hồi sai Basa với mã 9821 rồi Enter. Và tất cả các mã kích hoạt đều được chú thích kỹ lưỡng trong sách hướng dẫn. Số lượng âm thanh mà CSM Kaisa Phone có thể nói gấp mấy lần CSM Fire Phone. Đèn sáng hơn, âm thoại to và rõ hơn. Kaisa Phone còn có thêm thoại của Mari và Keitaro. Các bạn có thể tham khảo ở sách hướng dẫn. Ngoài ra, CSM Fire Phone còn có 3 bài BGM trong series, kích hoạt bằng nút BGM bên cạnh nút Enter. Các phím trên điện thoại lần này có chức năng cụ thể hơn. Nút bên hông dùng để kích hoạt chuông điện thoại. Mỗi lần nhấn nút này, sau đó nhấn phím gọi, chúng ta sẽ có thoại random ngẫu nhiên của hai nhân vật Mari và Keitaro. Khi đang chơi bất kỳ chế độ loại mã nào, nếu sai muốn hủy chúng ta chỉ việc nhấn Cancel. Ví dụ mình bấm 913 để Henshin. Nhưng lại muốn hủy để nhấn mã khác, mình nhấn Cancel. Lập tức âm chờ sẽ tắt. Nhắc tới Henshin, ở sản phẩm lần này, người chơi có hai chế độ biến hình. Một là của Kusaka, ta chỉ việc bấm 913 như bình thường là xong. Chế độ phụ thứ hai là của Keitaro. Để biến hình ở chế độ này, ta bấm mã 501 nhân khôn. Sau đó bấm 913 như bình thường là xong.
Thoại biến hình sẽ phát ra giọng của hai nhân vật tương ứng với hai chế độ. Chưa dừng lại ở đó, sau khi biến hình hoàn tất, khi ta bấm nút bên hông phone sẽ cho ra 7 sắc thái la hét khác nhau của Kusaka. Khi bấm các phím khác sẽ cho ra âm thoại của Kusaka. Đặc biệt, nút thăng sẽ là thoại của Keitaro và tính năng này sẽ không phụ thuộc vào chế độ biến hình của nhân vật nào cả. Một tính năng mới của bộ sản phẩm lần này đó chính là âm rã biến hình và biến hình bất hành. Tính năng này cũng khá phức tạp với nhiều trường hợp khác nhau. Nếu sau khi biến hình không làm thêm bất kỳ thao tác nào, để một hồi lâu driver sẽ tự rã với âm thanh nổ như pháo bông. Còn muốn rã biến hình bằng tay, chúng ta cũng có hai cách. Một là nhấn giữ nút bên hông điện thoại. Hai là tháo cai phone ra, xoay nắp và ấn nút cancel. Đặc biệt, khi rã biến hình chúng ta sẽ nghe được random một trong hai âm hiệu ứng rã. Một là hiệu ứng rã bình thường, một là hiệu ứng rã error kèm theo hiệu ứng tan thành tro bụi. Và đó là toàn bộ tính năng của Kaisa Phone cũng như là Kaisa Driver. Bây giờ hãy cùng nhau xem xét Kaisa Gear nhé. Kaisa Shot thì hoàn toàn giống hệt với Fire Shot, từ hình dáng cho đến chức năng. Màu sắc có sự khác biệt đặc trưng cho rider sử dụng. Và chúng ta vẫn có thể chụp hình. Kaisa Pointer có thiết kế khác biệt về màu sắc lẫn hình dáng, to hơn và ngầu hơn. Nếu Fire Pointer là một cái đèn pin thì Kaisa Pointer là một cái ống nhòm với chức năng tìm kiếm. Và khi gắn Mission Memory vào, ở Fire Pointer không phải làm gì nữa. Còn ở Kaisa Pointer chúng ta phải kéo ống ra bằng tay thì mới hoàn tất. Tuy có hai ống nhưng phần đèn của Pointer chỉ nằm gọn ở một bên mà thôi. Ngoài ra chúng ta không thể kết hợp Kaisa Phone với Kaisa Pointer như ở CSM5. Đặc biệt, khi kết hợp feature để tung đòn thật kỹ, chúng ta sẽ thấy phần đèn của cả hai đều sáng rõ hơn nhiều. Các bước thao tác vẫn tương tự như ở Fire, tháo Mission Memory trên phone gắn vào gear mình muốn xài. Sau âm hiệu lệnh Ready, ta bấm Enter, lập tức driver sẽ kích hoạt tia hồng ngoại tương tác với gear, giới hạn trong vòng 1 phút để chờ kích hoạt skill. Nhưng hoàn toàn khác với Fire, nếu mỗi lần muốn exit ra ở CSM5, người chơi phải tháo và gắn Mission Memory lại, thì nay ở CSM Kaisa, ta có thể exit ra liên tục. Vì mỗi lần kết thúc skill, bộ driver sẽ lập tức phát tia hồng ngoại trở lại trong vòng 1 phút như ban đầu. Do đó chúng ta có thể tha hồ thoải mái tung chiêu mệt nghỉ. Và món đặc biệt nhất trong bộ gear mà ai cũng không chờ đó chính là Kaisa Blagon. Thiết kế quá là đẹp với tỷ lệ 1:1. Các chi tiết sơn gần như là hoàn mỹ, cầm rất là đã tay. Phần công tắc on off phải nói được ngụy trang khá là khéo léo. Ở dạng súng chúng ta cũng có hai mode tương tự như phone, bắn đạn thường và bắn đạn chùm. Để chuyển sang dạng kiếm, chúng ta phải gắn lưỡi kiếm vào. Kiếm rất là dài. Mỗi lần tháo lắp, chúng ta phải chú ý kỹ chốt khóa để đảm bảo lúc diễn sâu sẽ không bị bay lưỡi kiếm. Phần lưỡi kiếm có tích hợp đèn và hệ thống pin nguồn riêng biệt so với súng, chứ không phải như nhiều bạn tưởng lầm là cả hai dùng chung một nguồn pin. Sau khi tra lưỡi kiếm vào và nhấn nút, âm hiệu ứng sẽ vẫn là âm súng bắn. Để có được âm chém, chúng ta phải nhất định gắn memory vào. Tương tự như các món gear khác, Blagon cũng có thể chơi được chiêu exit ra nhưng bắt buộc phải ở dạng kiếm.
Và lần này giới hạn thời gian hồng ngoại lên đến 2 phút. Và đặc biệt hơn cả, Blade Gun có 2 chiêu Exit Cha. Hai chiêu chỉ khác nhau số bước thực hiện và âm hiệu ứng mà thôi. Ở chiêu đầu tiên, chúng ta gắn memory vào Blade Gun. Ấn Enter. Kéo thả đuôi súng. Rồi bóp cò. Chiêu thứ hai vẫn thực hiện như vậy, tuy nhiên lần này phải bóp cò súng 2 lần mới hoàn thành. Và bây giờ bọn mình sẽ thử chơi chiêu Exit Cha trong bóng tối để thấy rõ được độ sáng của đèn như thế nào nhé. Chiêu đầu tiên. Chiêu thứ hai. Có thể thấy trong những năm gần đây, CXM đã cải thiện hơn rất là nhiều, từ hình dáng đến thiết kế và cho tới âm thanh nữa. Chúng ta có được thoại nhiều hơn và nhạc nhiều hơn, và từ đó giá thành cũng tăng theo. Anh Hoàng, anh nghĩ sao anh nhỉ? Theo anh thì ngoài những điểm đó ra thì những nhược điểm của Fire Gear đã được khắc phục đáng kể ở Kai'Sa Gear. Chính vì vậy sản phẩm này là một sản phẩm mang giá trị rất là lớn cho fan của Kamen Rider nói chung cũng như fan của Kai'Sa nói riêng. Nếu phải tìm một nhược điểm nào của Kai'Sa Gear có lẽ rất là khó. Có chăng thì là kích thước hộp quá lớn dẫn đến việc khó khăn trong di chuyển mà thôi. Nhưng anh nghĩ đây chỉ là một điểm nhỏ so với những giá trị mà Kai'Sa Gear mang lại. Và đó là những gì nhóm mình muốn giới thiệu cho các bạn về sản phẩm lần này. Các bạn nghĩ sao về sản phẩm lần này? Hãy chia sẻ ở bên dưới nhé. Và đừng quên bấm like Và subscribe để ủng hộ cho nhóm. Còn bây giờ thì Hoàng và Cường xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong những dự án tiếp theo của nhóm. Nào, vô đi. Đó chính là Cấm. Đó chính là Thôi bỏ Thôi bỏ, lấy cái này đi, lấy cái này đi, lấy cái này đi, lấy cái này đi. Lại Từ từ, đợi tao tí mày ơi. mở Rồi. ra nữa chứ. Rồi. Đó chính là cầm lên. Đó chính là Phía em. Mày cầm sẵn luôn. Cầm sẵn luôn. Ok. Lại luôn, từ đầu luôn. Xin chào tất cả các bạn đã quay trở lại clip giới thiệu đồ chơi từ QVN Media Team. Và tạm gác lại với series Kamen Rider Build Lupin Ranger vs Spark Ranger thì hôm nay Cường sau khi đã bị bắt và cải tà quy chính sẽ cùng mình giới thiệu một sản phẩm P Bandai cực kỳ đắt đỏ và hấp dẫn. Đó chính là CSM. Đó chính là CSM. Mày tự nhiên mày ngắt. Hoa hậu thân thiện quá, cười nãy giờ quên. Xin chào tất cả các bạn đã quay trở lại clip giới thiệu đồ chơi từ QVN Media Team. Và tạm gác lại với series Kamen Rider Build Lupin Ranger vs Spark Ranger thì hôm nay Cường sau khi đã bị bắt và cải tà quy chính sẽ cùng mình giới thiệu một sản phẩm P Bandai cực kỳ hấp dẫn và đắt đỏ. Đó chính là CSM Kai'Sa Gear. Why you don't say? Tao quên. Làm lại rồi. Nào, đó Lại từ đầu. Xin chào tất cả các bạn đã quay trở lại clip giới thiệu đồ chơi từ QVN Media Team. tạm gác lại các chủ đề về Lupin Ranger, Spark Ranger và Kamen Rider Build. Hôm nay Cường sau khi bị bắt và đã cải tổ hoàn lương sẽ cùng với mình giới thiệu một món sản phẩm P Bandai cực kỳ giá trị và đắt đỏ. Đó chính là CSM Kai'Sa Gear. Hay à? Hay quá. Ba tháng chỉ. Yeah.